Chương 5: Bức tường nứt vỡ. Những ngày sau đó, mối quan hệ giữa Thẩm Chiết và Tô Diệp có sự chuyển biến âm thầm. Anh bắt đầu về nhà đúng giờ hơn, không còn dùng bữa tối ở công ty, và đôi khi còn chủ động hỏi cô về những chuyện vặt vãnh trong ngày. Một buổi tối, khi hai người cùng nhau rửa bát sau bữa ăn, Thẩm Chiết nhìn ngón tay nhỏ nhắn của Tô Diệp đang lướt dưới vòi nước. Bỗng lên tiếng phá vỡ sự im lặng: "Cuối tuần này em có rảnh không?" Tô Diệp giật mình quay sang nhìn anh. "Em rảnh. Có chuyện gì sao anh?" "Có một buổi triển lãm kiến trúc ở trung tâm thành phố. Tôi có 2 vé mời, nếu em muốn đi." Thẩm Chiết hơi quay mặt đi. Dường như anh chưa quen với việc chủ động rủ rê ai đó. "Dạ được chứ, em rất muốn đi." Mắt Tô Diệp sáng lên. Nụ cười rạng rỡ của cô làm bừng sáng cả gian bếp nhỏ. Đến ngày hẹn, Tô Diệp chọn cho mình một chiếc váy len màu kem đơn giản nhưng thanh lịch. Thẩm Chiết đứng đợi cô ở phòng khách. Khi thấy cô bước ra, ánh mắt anh khựng lại vài giây. Có một sự xao xuyến chạy qua tâm trí người đàn ông vốn luôn trầm mặc ấy. Tại buổi triển lãm, Thẩm Chiết kiên nhẫn đi bên cạnh, giảng giải cho cô nghe về ý nghĩa của từng bản thiết kế, từng khối kiến trúc. Tô Diệp chăm chú lắng nghe, thỉnh thoảng lại đưa qua những nhận xét ngây ngô khiến Thẩm Chiết không nhịn được mà khẽ nhếch mép môi cười. Chính khoảng khách ấy, một người đồng nghiệp cũ Thẩm Chiết đi ngang qua, nhận ra anh liền bước tới chào hỏi. "Ôi Thẩm Chiết, lâu quá không gặp. Từ sau chuyện của Nhã Linh, tôi cứ nghĩ cậu sẽ không bao giờ đi xem triển lãm nữa chứ." Đây là... Cái tên Nhã Linh vừa thốt ra, nụ cười trên môi Thẩm Chiết lập tức đóng băng. Bầu không khí xung quanh như giảm xuống âm độ. Tô Diệp cảm nhận rõ rệt bàn tay Thẩm Chiết đang đút trong túi quần khẽ siết chặt. "Đây là vợ tôi, Tô Diệp." Thẩm Chiết giới thiệu bằng giọng lạnh nhạt, cắt đứt sự tò mò của người kia. Sau khi đồng nghiệp rời đi, niềm vui của buổi hẹn hò bỗng chốc tan biến. Thẩm Chiết lại trở về với vẻ im lặng đáng sợ. Trên đường về nhà, không ai nói với ai một câu nào. Tô Diệp nhìn ra cửa sổ, lòng ngực đau nhói. Hóa ra cái tên Nhã Linh ấy vẫn là một vết thương chí mạng. Chỉ cần chạm nhẹ là anh lại xù lông nhiễm để bảo vệ quá khứ của mình. Chương 6: Cơn bão lòng. Về đến nhà, Thẩm Chiết định đi thẳng vào phòng làm việc như một thói quen trốn tránh. Nhưng lần này Tô Diệp không im lặng nữa. Cô đi sau anh, đứng trước cửa phòng và gọi lớn: "Thẩm Chiết, chúng ta nói chuyện một lát được không?" Thẩm Chiết dừng bước, không quay đầu lại. "Hôm nay tôi mệt rồi. Có chuyện gì thì sau nói đi." "Sau là bao giờ?" Giọng Tô Diệp rung lên, chứa đựng sự kìm nén suốt bao lâu nay. "3 tháng qua em luôn cố gắng bước vào thế giới của anh. Nhưng mỗi khi em tưởng mình đã gần anh một chút, anh lại đẩy em xa ra. Nhã Linh, cô ấy đã đi rồi. Anh định sống với một cái bóng suốt đời sao?"
Lời nói của Tô Diệp như chạm vào vảy ngược của Thẩm Chiết. Anh quay ngoắt lại, ánh mắt đỏ ngầu gằn giọng: Em thì biết cái gì? Em không có quyền nhắc đến cô ấy. Cô ấy ra đi vì tôi. Nếu ngày đó tôi không bắt cô ấy đến đoàn tụ với tôi trong đêm mưa, cô ấy đã không gặp tai nạn. Tôi đã hại chết cô ấy, em có hiểu không? Tô Diệp đứng hình trước sự giận dữ và nỗi đớn tột cùng của Thẩm Chiết. Nước mắt anh chợt trào ra, đôi vai cao lớn run rẩy. Hóa ra điều giam cầm anh không phải là tình yêu dành cho người cũ, mà là cảm giác tội lỗi, sự dằn vặt khôn nguôi. Em biết anh đau lòng, em biết anh ân hận. Tôi Diệp bước tới, định chạm vào tay anh. Nhưng Thẩm Chiết à, đời người là bao lâu? Cô ấy đã đi 5 năm rồi. Nếu cô ấy trên đời nhìn thấy anh tự hành hạ bản thân như vậy, cô ấy có vui không? Anh đang sống, nhưng linh hồn anh đã chết từ 5 năm trước rồi. Đủ rồi, Thẩm Chiết hét lên, gạt tay cô ra. Tôi không cần em vậy để tôi. Đừng dùng danh nghĩa người vợ để can thiệp vào cuộc sống của tôi. Cuộc hôn nhân này từ đầu đã là một sai lầm. Nói rồi Thẩm Chiết cầm lấy chìa khóa xe, dứt khoát mở cửa, bước ra khỏi nhà, bỏ lại Tô Diệp đứng chơi trò giữa phòng khách. Tiếng cửa sập mạnh như bóp nghẹt trái tim cô.